Hello, welcome back to my English class. Cô chào các bạn nhỏ nhé. Chào mừng các bạn quay trở lại lớp học tiếng Anh của cô. I'm gonna help you to review your previous lesson. Cô ta sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước. Với Unit 6, close, clothes, clothes. Now, let's listen and repeat after me. Các em cùng nghe và lại theo cô nha. Skirt, skirt, S-K-I-R-T, skirt, a yellow skirt. What are you wearing? I'm wearing a yellow skirt. A yellow skirt. Jacket, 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 J-A-C-K-E-T, jacket. What are you wearing? I'm wearing a blue jacket. Jacket, jacket. Jeans, jeans, blue jeans. What are you wearing? I'm wearing blue jeans. I'm wearing blue jeans. Jeans, jeans. Boots, boots, red boots, red boots. What are you wearing? What are you wearing? I'm wearing red boots. I'm wearing red boots. T-shirt, t-shirt. What is Tom wearing? What is Tom wearing? He is wearing an orange t-shirt. He is wearing an orange t-shirt. T-shirt. Mẫu câu chúng ta ngày hôm nay học đó là hỏi bạn mình đang mặc cái gì, đang đeo cái gì trên người, đúng không ạ? Với mẫu câu What are you wearing? Và cách trả lời cho câu hỏi này chúng ta sẽ có cách trả lời như sau ạ. I'm wearing blue jeans. I'm wearing blue jeans. What are you wearing? I'm wearing a red jacket. I'm wearing a red jacket. Các bạn thấy rằng ạ, như lúc chiều cô ta có hướng dẫn trên lớp rồi ạ, jeans hay là pants hay là boots hay là shoes hay là sneakers thì nó tồn tại theo cặp và nó có hình thức là số nhiều, đúng không ạ? Cho nên khi các bạn nói vào câu chúng ta không có từ ơ đằng trước những cái từ đó, đúng không ạ? Còn đối với các từ như là jacket hay là shirt hay là t-shirt hay skirt thì nó chỉ có gì ạ? Một thôi, nên chúng ta sẽ có từ ơ đứng đằng trước, đúng không ạ? Nó không đi theo đôi theo cặp giống như là quần hay là giày hay là tất. Chính vì vậy chúng ta có từ ơ. Và các danh từ chỉ các đồ quần áo đó khi mà có số lượng là một thôi ạ thì chúng ta không có đuôi s hay đuôi es biểu thị số nhiều đâu ạ, đúng không ạ? Ok. Now let's practice with me. Các bạn sẽ luyện tập cùng cô nhé. What are you wearing? I'm wearing blue jeans. What are you wearing? I'm wearing a red jacket. Ok. Chúng ta sẽ có một câu tiếp theo mà cô giáo sẽ mở rộng cho các bạn, đúng không ạ? Đây là this is a boy. Đây là một bạn con trai, đúng không ạ? Và cái đại từ cô giáo sử dụng trong câu hỏi này đó là đại từ he, cậu ấy. Cô giáo muốn biết bạn nam này đang mặc cái gì. Cô đặt câu hỏi What is he wearing? What is he wearing? He is wearing a white t-shirt. A white t-shirt. What is he wearing? He is wearing a white t-shirt. Các bạn lưu ý rằng với chủ ngữ là he thì chúng ta sẽ hỏi với động từ to be là is. Ta sẽ sử dụng với động từ to be is. Và câu hỏi với chủ ngữ là he thì chắc chắn câu trả lời chúng ta cũng sẽ trả lời bắt đầu với chủ ngữ là he, đúng không ạ? Tương tự, cô giáo có một câu tiếp theo đó là What is she wearing? What is she wearing? She is wearing a pink dress. Chúng ta bỏ một chữ e ở đây đi nhé. Cô giáo đánh thường một chữ e. What is she wearing? She is wearing a pink dress. She is wearing a pink dress. Rồi, như vậy là chúng ta vừa ôn tập lại từ vựng và mẫu câu. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại cái phần câu chuyện.
At the station. At the station. Tại nhà ga. Hello, Grandma. We're at the train station now. We're at the train station now. I can't see you. What are you wearing, Lucy? I'm wearing a yellow jacket. I'm wearing a yellow jacket. No, I still can't see you. No, I still can't see you. What else are you wearing? What else are you wearing? I'm wearing blue jeans. I'm wearing blue jeans. What are you wearing, Grandma? I'm wearing a blue skirt. I'm wearing a blue skirt. What's Grandpa wearing? He's wearing red boots. It's okay. I see you, Lucy, Jill. No, Dan. Come back here. Come back here. Ok, cô giáo vừa giúp các bạn ôn tập lại câu chuyện trong sách giáo khoa đúng không ạ? Các bạn sẽ mở lại sách giáo khoa trang 86 và chúng ta đọc lại câu chuyện nhé. Ok. Nào, tóm tắt lại, cô giáo vừa giúp các bạn ôn tập các từ vựng ở mỗi câu sau. Skirt, jacket, jeans, boots, t-shirt. Yellow skirt, blue jacket, blue jeans, red boots, orange t-shirt. Và chúng ta học các mẫu câu sau. Thứ nhất đó là What are you wearing? What are you wearing? Cách trả lời cho câu hỏi này chúng ta sẽ bắt đầu bằng I'm wearing. Sau đó đến những cái đồ dùng mà chúng ta đang đeo hoặc mặc trên người, đúng không ạ? I'm wearing a yellow skirt. Mẫu câu thứ hai chúng ta ôn tập đó là What is he wearing? He is wearing a blue jacket. What is she wearing? She is wearing red boots. Red boots. Ok, đó là toàn bộ nội dung bài học của chúng ta. Các bạn nhớ mở sách giáo khoa, viết từ vựng, tập đọc, hội thoại và ghi âm nha. Goodbye, tạm biệt các bạn nhỏ nha.